Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ làm một món ăn chơi về hàu, đó là món hàu chiên trứng. Và hàu này là hàu sữa nha các bạn, tại vì thân của nó có một cái bầu sữa màu trắng đục như thế này nè, rất là giàu dinh dưỡng và rất là béo luôn. Mình mua ở đây là khoảng 800g thịt hàu đó các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ bắt đầu chiên nhé. Rồi bây giờ đập vô trong tô là 3 quả trứng gà. Các bạn có thể sử dụng nhiều hơn ha, 4, 5, 6 quả trứng đều được hết. Mình sẽ nêm vào trong đây là 1/4 muỗng tiêu, 1/4 muỗng hạt nêm, 1/2 muỗng đường, nửa muỗng ha. Rồi 1/2 muỗng nước tương, vậy là xong. Sau đó mình đánh đều trứng lên. Mình sẽ bỏ vào trong trứng với một ít hẹ. Bạn nào mà không ăn được hẹ thì mình thay thế bằng hành lá, ngò rí hoặc là rau thì là, đều rất là thơm nha các bạn. Vậy là xong phần trứng rồi đó các bạn. Tiếp theo thì mình sẽ cắt một ít hành tím để xào sơ hàu cho nó thơm. Đợi chảo nóng lên rồi mình cho dầu ăn vào, rồi cho hành tím vào. Sau đó mình sẽ cho hàu vô để mình xào sơ, xào khoảng 30 giây thôi nha các bạn. Mình chỉ xào khoảng 30 giây thôi là mình đổ ra dĩa ngay. Nếu mà hàu có ra nước thì mình chắc cái phần nước này qua bên phần trứng luôn các bạn. Bỏ ổn ha. Vẫn sử dụng cái chảo hồi nãy mình cho một ít dầu ăn vô. Rồi khuấy đều trứng lên rồi đổ vào. Sau đó mình cho hàu lên trên mặt như thế này nè các bạn. Hàu hơi nhiều các bạn ơi. Chắc là mẻ thứ hai quá. Mình sẽ chiên một mặt thôi. Bạn nào mà muốn ăn hàu nó chín kỹ hơn thì mình chở mặt ha. Wow, nhìn hấp dẫn không các bạn? Bạn nào mà muốn chở mặt thì mình cho ra ngoài cái dĩa như thế này. Rồi sau đó mình úp ngược trở lại vô trong cái chảo ha. Như vậy thì trứng không có bị bể. Các bạn nhìn nè, con nào con nấy nó ú gì đâu luôn á. Rồi, nó bốc khói lên coi nè các bạn. Các bạn coi nè. Quá trời hàu nó ú luôn nè. Ú nu ú nằng à. Mình chấm với nước mắm chua ngọt nha. Ủa béo lắm luôn á các bạn. Một miếng trứng nè, rồi một miếng hàu lên trên nha, nó không dính rồi. Nhiều quá. Đó. Rồi chấm với nước mắm ớt nha. Wow. Mời các bạn nha. Mềm tan luôn các bạn. Béo ơi là béo luôn ha. Quá trời béo. Quá trời hấp dẫn luôn. Ngon lắm các bạn. Các bạn làm thử món này ăn chơi ha. Cảm ơn các bạn đã xem video này của mình. Bye bye.